Phong thủy Beta mến chào quý vị và các bạn. Trong cuộc sống, từ tính cách của một người có thể nhìn ra cuộc đời của họ sẽ như thế nào. Trong Liễu Phàm Tứ Huấn có nói, vạn vật tùy tâm mà chuyển, cảnh giới cũng theo tâm mà sinh. Tính cách khác nhau sẽ tạo nên số phận khác nhau. Tâm trạng của một người như thế nào thì cuộc sống của họ cũng sẽ như vậy. Nếu tâm động, người ta dễ hành động sai lầm, dẫn đến những đau khổ trong cuộc sống. Tâm bất an sẽ sinh ra cảm xúc tiêu cực. Nếu bạn không kiểm soát được cảm xúc, chắc chắn sẽ bị chúng chi phối, mang lại đau khổ triền miên. Cảm xúc chính là cám dỗ khó cưỡng trong lòng bạn. Quản lý tốt cảm xúc, bạn mới có thể sống trọn vẹn cuộc đời. Có một người đàn ông vì kém thông minh nên rất nghèo khổ. Tuy nhiên, ông lại gặp may mắn khi trời mưa lớn, bức tường nhà ông bị sập. Và ông phát hiện trong bức tường đổ có một hũ vàng. Ông trở nên giàu có chỉ sau một đêm. Nhưng vì vẫn kém thông minh, ông luôn cảm thấy tự ti về bản thân. Ông quyết định đến gặp một vị thiền sư để tìm lời khuyên. Thiền sư nói, ông có tiền, người khác có trí tuệ. Sao ông không dùng tiền để mua trí tuệ của họ? Người đàn ông nghe vậy, liền đến thành phố, gặp một nhà sư và hỏi, ngài có thể bán trí tuệ của ngài cho tôi không? Nhà sư trả lời, trí tuệ của ta rất đắt. Một câu nói, có giá 1.000 lượng bạc. Người đàn ông đáp, chỉ cần mua được trí tuệ, bao nhiêu tiền tôi cũng sẵn sàng trả. Nhà sư bèn nói, khi gặp khó khăn, đừng vội xử lý. Hãy tiến 3 bước, sau đó lùi lại 3 bước, đi qua đi lại 3 lần. Ông sẽ tìm thấy trí tuệ. Người đàn ông nghe xong, bán tín bán nghi, lo sợ bị lừa, nhưng không dám từ chối. Nhà sư nhận thấy sự hoài nghi trong ánh mắt ông, nên nói, ông cứ về nhà trước, nếu thấy trí tuệ của ta không xứng đáng, thì không cần quay lại, nếu thấy đáng giá, hãy mang tiền đến trả cho ta. Đêm hôm đó, khi về nhà, ông phát hiện trong bóng tối, vợ mình đang nằm trên giường cùng một người đàn ông khác. Cơn giận bùng lên, ông lập tức cầm dao định giết người kia. Đột nhiên, ông nhớ đến lời khuyên của nhà sư. Ông bước tới 3 bước, rồi lùi lại 3 bước, làm đủ 3 lần. Người nằm cùng vợ ông tỉnh giấc, hỏi, con ơi, con đang làm gì giữa đêm khuya vậy? Nghe tiếng, ông nhận ra đó chính là mẹ ruột mình. Ông giật mình, nghĩ thầm, nếu không nhờ trí tuệ ta mua được ban ngày, hôm nay ta đã phạm phải sai lầm lớn, giết hại mẹ mình. Sáng sớm hôm sau, ông đã đến trả tiền cho nhà sư. Trong cuộc sống, chúng ta thường gặp những tình huống khó chịu, như xung đột trong công việc với đồng nghiệp, khách hàng, rắc rối trong gia đình, với vợ chồng, con cái, cha mẹ, hay những mâu thuẫn về lợi ích và tình cảm với bạn bè. Dù chỉ là những việc nhỏ, chúng cũng có thể khuấy động cảm xúc của chúng ta. Tuy nhiên, bất kỳ cảm xúc nào cũng chỉ tồn tại một thời gian ngắn, rồi sẽ tan biến. Vì vậy, khi vấn đề phát sinh, hãy kiểm soát cảm xúc của mình. Đừng nóng nảy, đừng cực đoan, cũng đừng thốt ra những lời quá đáng. Hãy học cách kiềm chế. Tính khí ảnh hưởng trực tiếp đến mỗi chúng ta, đi cùng ta suốt cuộc đời. Nhân quả từ tính khí rất lớn. Có câu nói, tính cách càng nóng vội, trí tuệ càng thấp, tính khí càng lớn, sức khỏe càng kém. Tính khí càng ôn hòa, phúc báo càng sâu. Tính khí và phúc khí như một cặp đối lập, khi cái này tăng, cái kia sẽ giảm. Kiềm chế tính khí, cần người thật sự bản lĩnh. Tăng Quốc Phiên, lúc trẻ tính khí không tốt, thường cãi vã vì những chuyện nhỏ nhặt, khiến mọi người xa lánh. Sau khi thất bại trên quan trường và bị tước bỏ binh quyền, ông về quê sống 3 năm, tiếp tục trút giận lên mọi thứ xung quanh, thậm chí la mắng anh em và người hầu trong nhà. Cuối cùng, nhờ sự khuyên nhủ của một người bạn thân, ông bắt đầu nhìn lại bản thân, nhận ra rằng nhiều việc không thể chỉ trách người khác mà cần sửa đổi chính mình. Nếu một người luôn gặp khó khăn trong cuộc sống, điều đó có thể liên quan đến tính cách dễ nổi nóng của họ. Sau khi quay lại quan trường, Tăng Quốc Phiên đã thay đổi rất nhiều. Ông trở nên ôn hòa, khiêm tốn trong mọi việc và bắt đầu thấu hiểu người khác. Nhờ vậy, sự nghiệp của ông dần khởi sắc. Sau này, ông được phong tước nhất đẳng Vĩnh Nghĩa Hầu.
giữ chức tổng đốc Lưỡng Giang, tổng đốc trực lệ, đạt đến vị trí quan nhất phẩm. Có câu nói, khi tâm an, mọi chuyện thuận buồm xuôi gió. Khi cơn giận bùng lên, nó giống như ngọn lửa độc hại, không lợi người mà cũng chẳng lợi mình. Tất cả phúc khí đều nằm trong tính khí tốt. Một người có thể kiềm chế cơn giận của mình thì còn mạnh mẽ hơn cả việc chiếm lĩnh một thành trì. Dù tính cách tròn trịa hay cứng rắn, nếu trong khoảnh khắc tức giận mà biết kiểm soát, suy nghĩ thấu đáo, thì dù là người bình thường, cũng có thể sống một cuộc đời êm đẹp. Trong gia đình, có một người vợ hoặc chồng tính khí tốt, chính là phúc lớn nhất. Khi vợ chồng hòa thuận, cả nhà sẽ sống yên vui và gia đạo vạn sự hưng. Không chỉ giảm bớt xung đột trong cuộc sống, mà với con cái, đây còn là cách giáo dục tốt nhất. Nếu người mẹ có tính khí tốt, con cái sẽ ổn định cảm xúc. Nếu người cha tính khí tốt, con cái sẽ có cảm giác an toàn hơn. Những ảnh hưởng âm thầm này sẽ giúp trẻ phát triển một tâm hồn nhân hậu và cân bằng. Tính khí tốt là một tài sản quý giá trong cuộc sống. Không gây mâu thuẫn với người khác, đường đời sẽ tự nhiên rộng mở. Sau này, khi hòa đồng với mọi người, tạo thêm nhiều mối quan hệ tốt, nhất định bạn sẽ có một cuộc sống viên mãn. Rèn luyện tính khí tốt không chỉ là sự thấu hiểu với người khác, mà còn là sự khoan dung với chính mình. Nếu không kiểm soát được cảm xúc của bản thân, bạn không thể làm chủ cuộc sống của mình và sẽ trở thành nô lệ của cảm xúc. Bạch Long Vương, một nhân vật huyền thoại ở Thái Lan, từng nói: nhiều người đến gặp tôi để hỏi về sự nghiệp, gia đình, con cái hay chuyện tình cảm của họ. Nhưng tôi chỉ hỏi họ một câu: tính khí của bạn có tốt không? Ông khuyên rằng chỉ cần tính khí tốt, mọi chuyện sẽ tốt. Tính khí càng tốt, phúc báo càng sâu. Muốn biết một người có may mắn hay không, chỉ cần nhìn tính khí của họ. Nếu tính khí nổi lên, phúc khí sẽ đi mất. Người có tính khí tốt thường hiền hòa, dịu dàng và được yêu mến ở mọi nơi. Người có tính khí xấu thì nóng nảy, cục cằn, vô lý, khiến mọi người muốn tránh xa. Tính khí tốt không chỉ là yếu tố quan trọng trong việc dưỡng sinh, mà còn là chìa khóa để nuôi dưỡng tâm hồn. Trong cuộc sống, ở đâu cũng có những cơn giận, những bực dọc, làm tổn thương cả thân lẫn tâm, hại mình, hại người. Hãy học cách không tức giận, dùng trí khí và sự hòa nhã để hóa giải những năng lượng tiêu cực. Như vậy, cuộc sống sẽ trở nên sáng sủa hơn. Khi có được tính khí tốt, chúng ta mới biết cảm ơn và trân trọng, từ đó mới có cơ hội đạt được hạnh phúc. Có một câu chuyện ngụ ngôn kể rằng, ngày xưa, có một người, mỗi một khi cãi nhau và tức giận, liền chạy thật nhanh về nhà và chạy quanh nhà mình 3 vòng. Dần dần, đất đai và tài sản của anh ta ngày càng mở rộng. Nhưng hễ tức giận, anh ta vẫn giữ thói quen chạy quanh nhà. Đến khi tuổi già, đất đai của anh ta đã vô cùng rộng lớn. Một hôm, cháu trai của anh ta hỏi: ông ơi, xung quanh đây không ai có đất đai lớn hơn ông. Ông có thể nói cho cháu biết tại sao mỗi khi tức giận, ông lại chạy quanh đất của mình 3 vòng không? Ông lão nói: khi còn trẻ, mỗi lần tức giận, tôi lại chạy quanh nhà đất của mình 3 vòng. Vừa chạy, tôi vừa nghĩ, nhà cửa của mình nhỏ thế này, đất đai ít thế này, làm gì có thời gian và tư cách để tức giận với người khác. Nghĩ đến đây, cơn giận của tôi liền tan biến. Thay vào đó, tôi dành toàn bộ thời gian để nỗ lực làm việc. Bây giờ, tôi đã già, nhưng vẫn có lúc tức giận. Mỗi khi đi quanh nhà đất, tôi lại nghĩ, nhà cửa của mình đã lớn như thế này, đất đai đã rộng như thế này, vậy thì hà cớ gì phải chấp nhặt với người khác. Một khi nghĩ đến đó, cơn giận của tôi cũng biến mất. Cờ câu nói, thắng lợi nhờ khoan dung, thất bại vì nóng giận. Chỉ những người biết đủ mới có thể an lòng, sống thanh thản. Nếu không, dù có sở hữu nhiều của cải đến đâu, trái tim vẫn khó tìm được sự bình yên và niềm vui thật sự. Vương Dương Minh từng nói, tâm hẹp là gốc rễ của tai họa, tâm rộng là cửa ngõ của phúc lành. Khi cơn giận đến, phúc khí sẽ rời đi. Nếu muốn giữ phúc khí, trước tiên phải kiểm soát được cơn giận. Đừng để tính khí hủy hoại phúc báo của bạn. Kiềm chế cơn giận chính là thành công một nửa. Tính khí tốt vừa thu hút tài lộc, vừa đón nhận phúc lành. Ngược lại, không biết quản lý tính khí, phúc khí và vận may cũng sẽ xa rời bạn.
Vận may của con người thực chất là một loại trường năng lượng. Khi trường năng lượng này hòa nhã hơn, sự oán trách mọi người và mọi việc xung quanh đều sẽ trở thành nguồn trợ giúp. Khi đó, những điều tốt lành sẽ tự nhiên xuất hiện. Trong luật hấp dẫn có nói, mọi sự kiện trong cuộc sống đều do chính bạn thu hút đến. Một người đối nhân xử thế rộng lượng ôn hòa như ánh nắng mặt trời sẽ thu hút những điều tốt đẹp và tích cực vào cuộc sống. Tính khí của bạn quyết định cách mà cuộc đời đối đãi với bạn. Có câu nói rất thực tế, nếu bạn đúng, không cần phải tức giận. Nếu bạn sai, càng không có tư cách để tức giận. Trong cuộc sống, hãy cố gắng ít nóng giận, dùng lòng khoan dung và sự thấu hiểu để giải quyết mâu thuẫn. Bạn sẽ thấy mọi chuyện thay đổi theo hướng tích cực. Bao dung người khác, thực chất cũng là đối xử tử tế với chính mình. Người tính khí càng tệ, phúc báo càng mỏng. Người tính khí càng tốt, phúc báo càng dày. Người xưa có câu, chỉ cần tính khí tốt, mọi việc sẽ tốt. Một người thuận lợi trong cuộc sống, giàu có hay không, sự nghiệp thịnh hay suy, tất cả đều liên quan mật thiết đến tính khí của họ. Người càng nóng nảy, phúc khí càng mỏng. Người càng điềm tĩnh, vận thế càng ổn định. Tính khí của bạn thế nào, số phận của bạn sẽ như thế ấy. Mọi tính khí xấu đều là tự mình gánh chịu hậu quả. Hán thư có viết, hòa khí sinh cát tường, nghịch khí sinh tai họa. Khi tức giận, con người sẽ mất đi lý trí, dễ dẫn đến hành động sai lầm, để lại hậu quả nghiêm trọng cho cuộc đời. Vào thời Xuân Thu loạn lạc, nước Triệu là một quốc gia nhỏ, nhưng vẫn được công nhận và xếp vào hàng chư hầu. Quốc quân của nước Triệu, Chu Trang Công, vốn dĩ có thể an hưởng vinh hoa phú quý, nhưng lại để tính khí xấu hủy hoại tất cả. Một hôm, khi đi dạo trong nội viện, ông thấy trên mặt đất có vết nước, liền nổi giận lôi đình. Người hầu trả lời rằng mấy hôm trước trong cung có yến tiệc, khách nước Kim uống rượu và tiểu tiện ra đó, nên phải dội nước rửa sạch. Thực tế, người hầu vì từng xin thưởng mà không được, nên cố tình bịa đặt để hãm hại vị khách kia. Nhưng Chu Trang Công đã mất lý trí vì giận dữ, không kịp suy xét mà ra lệnh bắt người. Lúc đó, vị khách kia đã trốn về nước Kim. Hay tin, Chu Trang Công càng tức giận, đập tay mạnh đến mức ngã vào bếp lò, bị bỏng nặng. Không lâu sau, vết thương của ông bị nhiễm trùng và mưng mủ, dẫn đến cái chết. Ngạn ngữ có câu, lửa cháy lan từ một cánh tay nhỏ. Nếu không dập tắt, sẽ thiêu rụi cả cánh đồng. Sự giận dữ không thể giải quyết bất kỳ vấn đề nào. Ngược lại, chỉ khiến mọi việc rơi vào bế tắc. Mỗi lần mất kiểm soát cơn giận, chúng ta đều tự đẩy cuộc sống của mình vào vực thẳm tuyệt vọng sâu hơn. Ở lưu vực sông Amazon, có một loài cá tên là cá huế. Tính tình hung dữ, nhưng chúng thường bị đánh bại bởi một loài cá mỏ nhọn nhỏ bé. Hóa ra, khi bị cá huế săn đuổi, cá mỏ nhọn sẽ lẩn trốn vào các hốc cây và chọc tức cá huế. Cờ huế vì giận dữ, lao vào mở miệng nuốt chừng, thì bị cá mỏ nhọn chặn ngang họng, không thể ăn được gì, và cuối cùng chết đói. Trong Phật giáo có câu, phát giận như lửa đốt, dừng công đức. Nơi nào lửa giận lan tới, nơi đó công đức và phúc lộc không còn chỗ đứng. Nếu không kiểm soát được cơn giận của mình, mọi vận may trong cuộc đời sẽ dần bị tiêu hao sạch sẽ. Chỉ khi giữ được tâm trạng ổn định, biết tự kiềm chế, không nóng nảy trước việc xấu, không bực bội trước khó khăn, thì phúc báo mới tràn đầy, đường đời mới rộng mở. Người trưởng thành, tính khí quyết định vận mạnh. Thái Căn Đàn từng nói, tâm thô lòng vụng, khó thành việc lớn. Tâm an, lòng thanh, trăm phúc kéo đến. Thói xấu nóng nảy là hố chặn đường đời, còn tính khí tốt là động lực thúc đẩy thành công. Thời nhà Đường, đại thần Hoàng Phủ Thực tính tình nóng nảy. Một lần bị ong đốt vào ngón tay, ông tức giận đánh sập tổ ong và nghiền nát chúng. Lần khác, khi con trai ông viết sai một chữ, ông nổi giận đến mức cắn tay con chảy máu. Vì tính khí thất thường, dù tài năng xuất chúng, sự nghiệp của ông vẫn không thuận lợi, cuối cùng bị giáng chức về Lạc Dương, sống trong cảnh nghèo khổ. Mãi đến 1 năm trước khi qua đời, ông mới được Bùi Độ mời làm mưu sĩ, hoàn cảnh mới cải thiện đôi chút. Nhưng ngay cả khi đó, ông vẫn không sửa đổi tính khí, thường xuyên phạm thượng, khiến mọi người chỉ trích. Ngược lại, Bùi Độ là người ôn hòa, khiêm nhường. Dù vài lần thất bại, ông vẫn giữ quyền uy trong triều đình mà không kiêu ngạo. Một lần,
Ông nhờ Bạch Cư Dị viết bài minh cho ngôi chùa mà ông quyên góp xây dựng. Hoàng Phủ Thực nghe tin thì nổi giận, ở đây sao lại tìm người khác, ta không chịu được. Nhưng Bùi Độ không tranh cãi, mà còn đến tận nơi khẩn cầu Hoàng Phủ Thực viết bài. Sau khi nhận được tác phẩm, ông gửi tặng hơn 1.000 tấm lụa, để bày tỏ lòng biết ơn, được mọi người ca ngợi. Có người nhận xét, lịch sử thật tàn nhẫn. Có người tài cao tám đấu, nhưng vẫn vô danh. Có người lưu lại dấu ấn rực rỡ. Hoàng Phủ Thực vì tính khí thất thường mà sống cô độc gần cả đời. Cuối cùng lặng lẽ qua đời, chôn cất ở vùng ngoại ô quê nhà. Trong khi đó, Bùi Độ sống được yêu mến suốt đời. Sau khi mất còn được truy phong thái sư, được thờ trong miếu Hiến Tông. Thay vì nói hiện thực tàn khốc, chỉ bằng thừa nhận rằng chính tính cách đã định hình số phận. Câu nói, bậc nhất là người có tài, không có tật. Bậc nhì là người có tài, có tật. Kém nhất là người không có tài mà tật thì lớn. Nô lệ của cảm xúc, dù khởi điểm có cao đến đâu, dù năng lực có lớn đến mấy, cũng khó tránh khỏi kết cục bế tắc. Chỉ khi kiểm soát được tính khí của mình, biết bao dung, điềm tĩnh, mới có thể sống ung dung tự tại giữa đời. Một tính khí tốt là tấm danh thiếp mạnh mẽ nhất của con người. Câu ngạn ngữ nói rằng, người tài mà tính khí hòa nhã thì chắc chắn là đại tài. Người có trí mà khí chất điềm đạm thì suy nghĩ sẽ sáng suốt. Trí tuệ lớn nhất của đời người chính là giữ được tâm hồn thanh thản, tính khí ổn định. Khi còn trẻ, với nhiệt huyết tràn đầy, ta thường nghĩ phải tạo nên kỳ tích thì mới không phụ lòng đời. Nhưng khi trưởng thành, trải qua bao biến cố, mới hiểu rằng chỉ có sự điềm tĩnh như thần tiên mới có thể vươn xa. Năm 22 tuổi, một chàng trai trẻ sáng lập một nhà máy nhựa tại Trường Giang và nhanh chóng nhận được đơn hàng. Tuy nhiên, sau khi sản phẩm hoàn thành, đối tác lại hủy hợp đồng vì vấn đề cá nhân. Chàng trai tức giận, muốn trực tiếp đôi co. Nhưng sau khi suy nghĩ, anh kiềm chế cơn giận, mang sản phẩm đến gặp đối tác để tìm kiếm cơ hội lần nữa. Dù không thay đổi được kết quả, nhưng sự bao dung của anh đã khiến đối phương cảm động và giới thiệu cho anh nhiều khách hàng mới. Trong văn phòng của vị doanh nhân này luôn treo một câu châm ngôn: đứng ở nơi cao, dựa vào nơi ổn định, tiến về nơi rộng lớn. Cách cư xử rộng lượng không chỉ là nguyên tắc làm việc mà còn là niềm tự hào cho sự thành công của ông. Trong một cuốn sách của ông có ghi lại câu chuyện về một quản lý trong công ty. Người này trong lúc đàm phán đã cãi vã với khách hàng và làm hỏng hợp đồng. Sau sự việc, anh ta lo lắng, nghĩ rằng mình sẽ bị xử phạt. Nhưng thay vì trách mắng, lãnh đạo chỉ ôn tồn, yêu cầu anh rút kinh nghiệm và chuẩn bị tốt hơn cho lần sau. Sự khoan dung này đã khiến anh xúc động, nỗ lực hết sức và cuối cùng lấy lại được hợp đồng. Nhìn lại cuộc đời vị doanh nhân này, dù đối mặt với khách hàng hay cấp dưới, ông luôn giữ thái độ ôn hòa, hiếm khi nổi nóng. Tính khí tốt đã giúp ông kết giao được nhiều quan hệ tốt đẹp và ngay cả ở tuổi 95, ông vẫn gặt hái nhiều thành công trong thương trường. Có câu nói, đối với công việc, không thể không nghiêm túc. Đối với con người, không thể không hòa nhã. Một người có tính khí dịu dàng, luôn dễ dàng gặp may mắn. Dù bước vào bóng tối, họ vẫn có thể biến ánh sáng nhỏ bé thành bầu trời đầy sao. Tính khí càng nhỏ, sự nghiệp càng rộng. Gặp việc luôn bình tĩnh, lý trí, thì trong công việc sẽ nắm bắt được cơ hội. Tính khí càng tốt, tình cảm càng thuận lợi. Đối xử với người khác bằng sự bao dung, hòa nhã, sẽ nhận được sự tôn trọng. Tính khí càng ổn định, sức khỏe càng tốt. Tâm hồn rộng mở, lạc quan giúp con người giàu sức sống. Dù năm tháng trôi qua, đúng như câu nói, tính khí tốt là tấm vé thông hành vạn năng của đời người. Con người, nếu điềm tĩnh, mọi sự sẽ thuận lợi như gió xuân. Tính khí càng nhỏ, gia đình càng hạnh phúc. Tính khí xấu giống như một căn bệnh truyền nhiễm, những người đầu tiên bị lây nhiễm chính là người thân. Tâm lý học có một hiện tượng, một người cha bị sếp trách mắng ở công ty. Về nhà đã quát mắng đứa con đang nhảy nhót trên ghế sofa. Đứa trẻ tức giận, đá mạnh vào con mèo đang chơi gần đó. Con mèo hoảng sợ chạy ra đường, đúng lúc một chiếc xe tải đi qua. Tài xế phải đánh lái tránh mèo, nhưng lại vô tình làm bị thương một đứa trẻ bên đường. Tính khí xấu dễ dàng ảnh hưởng đến những người gần gũi với chúng ta, và chúng ta thường có thói quen trút bỏ cảm xúc tiêu cực lên những người thân yêu nhất. Trong một gia đình, nếu có một người có tính khí xấu, cả nhà sẽ không được yên ổn, hoặc tất cả sẽ bị cuốn vào sự nóng nảy đó, hoặc sẽ trở nên e dè, rụt rè. Có 3 cô gái, các cô đều có tính khí tốt và tự tay gây dựng sự nghiệp.
Nhưng giờ đây, cuộc sống của họ khác biệt một trời một vực. Cô cả và cô út đều kết hôn với những người hiền lành, tính khí tốt. Họ sinh ra 2 người con gái, hiện đều sống ở các thành phố lớn. Con cháu họ hoạt bát, đáng yêu, tinh thần luôn phấn chấn và trông không hề già đi. Ngược lại, chồng của cô hai lại có tính khí rất tệ. Ông thường xuyên đánh đập con trai từ nhỏ đến lớn. Vì bị đánh nhiều, cậu con trai trở nên rụt rè, không dám nói năng, không có chút khí chất đàn ông nào. Hiện tại, anh chỉ làm việc ở quê, không chịu gọi bố và thậm chí không công nhận cha mình. Vợ anh cũng xung đột không ngừng với ông nội và thường xuyên xảy ra tranh cãi về việc ép cháu gái gọi ông bằng ông nội mới nhận được tiền lì xì. Vợ của anh vốn cũng có tính bướng bỉnh, không chịu nhường nhịn. Mỗi lần bị mắng, bà lại lớn tiếng cãi lại. Con gái của họ lớn lên trong môi trường như vậy, nên cũng trở nên rất khép kín. Cô hai thì ngày đêm lo lắng chuyện gia đình, trông già đi cả chục tuổi. Mỗi lần khuyên chồng bớt nóng tính, chỉ nhận lại câu trả lời: tôi thấy nó làm đồ của tôi cố tình gây sự một chút cho hả giận. Chính vì vậy, những mâu thuẫn gia đình cứ liên tiếp xảy ra, kéo cả gia đình xuống vực thẳm. Tính khí xấu thực chất là một sự ích kỷ. Dù biết rõ có thể giải quyết vấn đề một cách hòa nhã, nhưng vẫn cố tình phát cáu để thỏa mãn cảm xúc bản thân. Đối xử ích kỷ như vậy với người thân thì còn nói gì đến hạnh phúc gia đình. Trong những gia đình như vậy, con cái hoặc sẽ cảm thấy xấu hổ vì mâu thuẫn gia đình, sống không ngẩng đầu lên được, hoặc sẽ bị ảnh hưởng bởi tính khí xấu, đem sự bực tức phát ra khắp nơi, gây thêm nhiều rắc rối. Một người có tính khí xấu thực sự có thể kéo cả gia đình xuống vực sâu. Tính khí càng nhỏ, sức khỏe càng tốt. Cảm xúc tiêu cực là một loại ung thư tiềm ẩn. Những áp lực, thất vọng, lo âu tích lũy qua nhiều năm, giờ bạn có thể đã quên, nhưng cơ thể bạn thì không. Y học hiện đại ngày càng chứng minh rằng nhiều căn bệnh có liên quan mật thiết đến cảm xúc tiêu cực. Trong cuốn sách Cảm xúc chí mạng, tác giả đã trích dẫn nhiều nghiên cứu về mối quan hệ giữa cảm xúc và bệnh tật. Ví dụ, các cơn hoảng loạn có thể dẫn đến suy van hai lá, lo âu dễ gây hội chứng ruột kích thích, thường xuyên tức giận hoặc có thái độ thù địch dễ mắc bệnh cao huyết áp và bệnh mạch vành. Những cảm xúc như căm ghét, đau buồn, không thể tha thứ, ghét bỏ bản thân có thể dẫn đến các bệnh tự miễn như viêm khớp dạng thấp, lupus ban đỏ và đa xơ cứng. Sở phẫn nộ bị kìm nén dễ gây căng thẳng, đau đầu mãn tính, đau lưng, rối loạn khớp hàm và hội chứng đau cơ xơ hóa. Nghiên cứu chỉ ra rằng các loại cảm xúc dễ gây hại cho hệ miễn dịch gồm tức giận, buồn bã, sợ hãi, trầm cảm, thù hận, nghi ngờ và những trạng thái mất kiểm soát cảm xúc theo mùa như cãi vã vào mùa hè và trầm cảm vào mùa đông. Người có tính khí xấu, dễ tức giận, sẽ tổn hại sức khỏe nhất. Cách tốt nhất để bảo vệ bản thân không phải là chăm sóc sức khỏe bằng thực phẩm hay thuốc bổ, mà là kiểm soát tính khí. Hãy bắt đầu từ việc xây dựng mối quan hệ hòa nhã với chính mình, với cha mẹ, con cái, lãnh đạo, đồng nghiệp và làm chủ cảm xúc của mình. Khi tâm bình, khí hòa, các mối quan hệ hài hòa thì bệnh tật sẽ tránh xa. Cuộc đời có 3 việc của mình, việc của người khác và việc của trời. Hãy yêu thương bản thân, giải quyết việc của mình một cách ôn hòa và ít can thiệp vào việc của người khác hay việc của trời. Đó là bài học cả đời. Điều quan trọng nhất trong đời là gì nếu không phải sự nghiệp, gia đình và sức khỏe? Tính khí xấu có thể hủy hoại tất cả những điều quan trọng này, hủy hoại cả cuộc đời bạn. Không ai phải chịu trách nhiệm cho cuộc đời bạn, chỉ có bạn mới phải chịu trách nhiệm. Và phát cáu chính là hành động tự hủy hoại bản thân lớn nhất. Cuộc đời giống như một chiếc vali, khi cần, bạn có thể xách lên, khi không cần, hãy đặt nó xuống. Nếu không đặt xuống khi cần, cứ kéo lê hành lý nặng nề, thì chẳng thể nào sống nhẹ nhàng, thư thái. Đời người là hữu hạn, chỉ khi biết nhận lỗi, tôn trọng, bao dung, bạn mới được người khác chấp nhận. Buông bỏ tính khí, bạn mới có thể tự do hòa giải với chính mình, hòa giải với thế giới. Rèn luyện một tính khí tốt, thì những điều tốt đẹp trong cuộc sống sẽ tự nhiên tìm đến mà không cần mời gọi. Việc dưỡng sinh bắt đầu từ việc làm dịu tâm hồn, giúp bồi dưỡng tinh khí, củng cố cơ thể, đẩy lùi bệnh tật, kéo dài tuổi thọ. Tinh khí là yếu tố cơ bản duy trì sự sống. Tinh khí đầy đủ thì cơ thể khỏe mạnh, tinh khí suy giảm thì cơ thể yếu đuối. Và khi cạn kiệt, sự sống cũng chấm dứt. Thường thì khi còn trẻ, tinh khí dồi dào, sống cân bằng, không lo nghèo khó. Nhưng khi bước vào trung niên, tinh khí dần cạn kiệt, thu không đủ chi. Càng về sau, sự thiếu hụt càng lớn, cơ thể ngày càng suy yếu.
Nếu không biết tiết chế dục vọng, cơ thể suy kiệt sẽ càng nhanh hơn. Cuộc sống gặp nhiều trắc trở là vì ta còn giữ lấy tính khí. Tính khí khiến người khác khổ sở, mà bản thân cũng không vui. Khi tính khí còn, phúc khí không dám đến. Chỉ khi tính khí mất đi, phúc khí mới xuất hiện. Đừng để tính khí chặn đứng phúc khí của mình. Tính khí thì ai cũng có, bộc lộ tính khí là bản năng, nhưng kiềm chế được nó mới là bản lĩnh. Người thực sự có bản lĩnh sẽ tập trung nâng cao năng lực, thay vì bộc lộ tính khí. Họ biết cách kiểm soát và sử dụng tính khí, khiến người khác tâm phục khẩu phục. Cả cuộc đời chúng ta chiến thắng nhờ sự hòa nhã. Tình yêu cần sự kiên nhẫn, và tính khí là điều cần cân nhắc. Người nóng nảy, thiếu kiềm chế sẽ chẳng làm nên việc lớn. Người tâm bình, khí hòa, mọi phúc lành tự đến. Tính khí càng ôn hòa, phúc báo càng sâu dày. Khi bạn rèn luyện và sửa chữa được tính khí của mình, vận may sẽ tự tìm đến, và đó chính là khởi đầu của hạnh phúc. Từ xưa đến nay, sự ôn hòa, điềm đạm là biểu tượng của người có phúc. Người nóng nảy, dễ giận dữ, thường chẳng có phúc phận. Trong cuốn Thái Thượng Cảm ứng Thiên có câu, họa phúc vô môn, duy nhân tự triệu. Nghĩa là họa hay phúc không có cửa cố định, tất cả đều do con người tự chiêu mời. Phúc họa trong cuộc đời, nhìn bề ngoài có vẻ bất định, nhưng xét cho cùng, đều là kết quả do chính mình tu dưỡng mà thành. Giữ được tính khí, bạn sẽ giữ được vận may, tích lũy được phúc khí. Từ hôm nay, hãy trở thành một người có tính khí tốt, dùng sự bao dung để thay cho tính toán, dùng sự bình tĩnh để thay cho tức giận. Chỉ khi trong lòng luôn vui vẻ, không sầu não, không giận dữ, bạn mới có thể đạt được sự thảnh thơi trong đời. Cảm ơn quý bạn đã lắng nghe. Hãy đăng ký kênh để nghe thêm những câu chuyện ý nghĩa từ Phong thủy Beta.